Ngày hôm nay là tuần thứ 2 mà mình bắt đầu cuộc hành trình làm phim. Và thực ra thì nó có rất là nhiều những cái khó khăn khi mà khởi đầu một cái gì đó. Cái giai đoạn mà mình biết được rằng là mình có kiến thức, mình có đầy đủ các trang thiết bị, mình có một câu chuyện rất là hay, rất là nhiều câu chuyện trong đầu mình có kỹ năng storytelling, nhưng mà cứ có một cái gì đó nó khó ở trong mình vẫn cảm thấy thế. Khi mà cái lần đầu tiên mình làm kênh tiếng Anh thì cái khó đầu tiên của mình là quay cinematic. Mình không phải xuất thân từ dân làm phim, không phải xuất thân từ dân nghệ thuật. Lần đầu tiên mình mua một cái máy ảnh, nó là vào năm, mình vẫn còn nhớ là năm 2023. Đó là một cái chiếc A6300, mình mua cũ thôi. Mình mua cũ một cái A6300 và mình có một cái lens là Sigma 30 f1.4. Đó là cái lần đầu tiên mà mình sở hữu một chiếc máy ảnh. Cho đến bây giờ thì mình cũng đã khá là quen thuộc với máy ảnh rồi, nhưng mà nó có rất nhiều vấn đề ở trong đó. Có một cái máy ảnh nhưng không đồng nghĩa với cả là có một khung hình cinematic. Mọi thứ bắt đầu nó khó khăn, nó xảy ra rồi. Cái khó khăn tiếp theo là khả năng tiếng Anh. Khi mà mình có một kênh vlog về tiếng Anh, mình làm cho thị trường nước ngoài, bắt đầu mình cảm thấy nó khó. Khi mà mình cũng không phải là một người rất là giỏi tiếng Anh. Tiếng Anh của mình chỉ ở mức trung bình thôi. Và mình không thi IELTS, mình cũng không phải học tiếng Anh như mọi người, mà mình học từ thực tế. Thế nên là tiếng Anh nó chỉ vừa đủ thôi. Nó vừa đủ nói, vừa đủ nghe. Khi mà mình bắt đầu làm cái vlog, những cái bộ phim bằng tiếng Anh, mình bắt đầu gặp những cái khó khăn trong phát âm. Khi mà mình gửi cái bộ phim của mình đến với một anh bạn người Mỹ, thì anh nói thật là, anh ấy nói rằng là honestly, your voice is a little bit difficult to hear. Lúc đó mình buồn lắm. Khi mà mình mất nguyên cả một buổi chiều để thu âm giọng tiếng Anh, và một người bản địa họ nói rằng là rất là khó để nghe, và make sure là phim của mày có subtitle, không là tao nghe tao không hiểu. Cái lúc đó là bắt đầu mình có một cái cảm giác khó quá. Cái cảm giác khó. Mình vẫn còn nhớ, không biết là cái câu nói này là từ một người thầy hay là một ai đó ở trên internet, là khi mà bạn cảm thấy một cái gì đó, một cái cảm giác là nó khó lắm. Nó khó lắm và rất là khó để vượt qua nó, thì đấy chính là cái ranh giới mà giữa thành công và thất bại. Mình cứ tin là thế đi. Lúc đó mình cứ tin là cái cảm xúc này nó đến bởi vì là mình sắp chạm vào thành công rồi. Nhưng mà ai ngờ rằng là hết cái khó này đến cái khó kia. Nó không chỉ nằm ở cái việc là mình nói tiếng Anh chuẩn hay không. Sau đó thì nói tiếng Anh ổn rồi, nhưng mà lại có những cái khó khăn khác. Khó khăn khi mà người bạn đồng hành của mình, anh ấy muốn quay trở lại Trung Quốc. Và anh ấy cũng cảm thấy áp lực như mình, bởi vì là anh ấy bắt đầu sớm hơn mình. Anh ấy bắt đầu làm vlog, làm nhạc trước mình khoảng tầm hơn 1 tháng. Và anh ấy cũng chưa ra kết quả. Và anh ấy bắt đầu cảm thấy là nó cũng bế tắc. Hôm qua anh ấy chia sẻ với mình, anh nói thấy là cuộc sống ở Việt Nam bế tắc quá. Không biết làm sao bây giờ, bế tắc quá luôn. Và kết quả thì chưa có, mà visa thì lại sắp hết hạn. Nên mọi thứ nó rơi vào bế tắc. Và sau đó mình cũng động viên anh ấy, nói rằng là thôi bây giờ đừng quan tâm đến kết quả nữa. Cứ coi như là mình là một công ty đi, thì bạn chỉ làm về kỹ thuật thôi, còn tôi làm về nội dung, tôi chịu trách nhiệm về mặt sáng tạo. Lúc đó thì Chen cũng ok, cũng bắt đầu cảm thấy ổn hơn một chút. Nhưng mà còn bản thân mình, thực sự thì cái câu này đẹp ấy. Còn bản thân mình thì thực sự là mình cũng rơi vào một cái trạng thái đó.
khi mà ngày hôm nay mình nhận được một cái tin nhắn từ một anh bạn. Anh ấy cũng có một chiều sâu rất là sâu ở trong nghề, cũng như là anh làm việc ở trong lĩnh vực viết lách. Thì anh ấy có nhận xét là mấy cái video của mình nó nhạt quá, nó nhạt và nó không có chiều sâu. Trời ơi, mình nghe đến đấy, lúc đấy mình buồn. Mình bảo mình bỏ nghề dev, lương rất là cao để theo đuổi nghề làm phim, và mọi thứ nó diễn ra nó khó khăn quá. Làm sao bây giờ? Mà thực ra là chưa có doanh thu gì cả. Làm phim thì nói chung là mình dự định là sẽ làm YouTube trước, sau đó thì mới bắt đầu phao một cái vốn để làm phim. Thì không thể là ngay lập tức là có doanh thu được. Hôm nay mẹ mình có gọi điện sẽ chuyển vào Sài Gòn. Mọi thứ làm sao nhỉ? Thì thôi kệ đi. Mình sẽ lo toàn bộ mọi chi phí vận chuyển. Hôm qua thử gọi điện tới đơn vị vận chuyển, hỏi xem là chuyển nguyên một cái nhà từ Hà Nội và Sài Gòn hết bao tiền. Họ báo là 15 triệu. Sốc ngang luôn. 15 triệu chơi bằng nguyên một tháng ăn tiêu của mình luôn. Xong lại còn thuê nhà ở đây, ở bao nhiêu điều kiện nữa. Tìm một cái chung cư ổn này, có view ổn này, có khu đi bộ. Nói chung là khá nhiều thứ phải lo nghĩ. Khi mà mình ngày xưa ấy, mình còn làm dev, mình còn ở trong nghề IT thì mình chẳng có nghĩ nhiều về tiền đâu. Cái đợt đó là có tiền, có lương nhiều lắm, thích thì mua đấy thôi. Kiểu như là thích lên mua một cái AirPods Pro, thích lên thì ngày xưa vẫn nhớ là cái ngày đầu tiên nhá, cái ngày đầu tiên mà có lương ấy, đi mua luôn cái Apple Watch chưa cơ. Mình cười lắm. Bây giờ thì chắc là phải chắt chill. Hôm nay mua cái DJI Pocket 3 mà xóa hết tuột luôn. Nhưng mà thôi, chắc là vẫn phải đầu tư thôi. Còn bình thường nhé, bây giờ là mua một cái gì là cũng phải rất là cân nhắc luôn đấy. Không dám vung tiền đâu. Bởi vì là trong giai đoạn đầu thì chắc chắn là sẽ có khó khăn rồi. Không thể nào mà nó dễ dàng được. Nếu mà mình không tiết kiệm thì mình chỉ có một khoảng thời gian ngắn thôi. Ví dụ như là bây giờ mà ăn tiêu tiết kiệm đi, bớt chơi, bớt mua những cái đồ không cần thiết đi thì trụ được một khoảng thời gian dài hơn. Còn nếu mà cứ giữ nguyên cái mức chi tiêu cũ thì ít hơn, ngắn hơn, đâu đó vài tháng thôi, ví dụ thế. Thì cũng nhiều khó khăn. Và tự dưng thì có nhiều lúc mình muốn bỏ cuộc lắm. Vẫn cười được, hâm tự nhiên đi khóc. Mẹ mình vẫn động viên mình. Mẹ mình nói rằng là kệ đi, cùng lắm thì trở lại làm dev thôi, không việc gì phải lo cả. Và ít nhất là mình cũng được sống. Ít nhất là ví dụ như là xui rủi mà mình không thể kiếm tiền từ YouTube thì ít nhất là mình cũng đã có những cái khoảng thời gian sống vô cùng đẹp. Sống đẹp là khi mà mình cảm thấy là nó rất là vui vẻ với cuộc sống đó, và mình được là chính mình, thì mình nghĩ là nó cũng rất là đáng để thử. Và Chen cũng động viên mình.
Chen nói rằng là bây giờ cứ thử đi, bởi vì là khởi đầu thì chắc chắn là sẽ khó khăn, và mình cũng động viên Chen và Chen cũng động viên mình. Khi đó thì mình cũng may mắn là mình có một người bạn đồng hành trong lĩnh vực làm phim và cũng bớt cô đơn. Đang tưởng tượng là nếu mà có một mình thì cũng khá là khó khăn đấy. Và mình cũng học hỏi được rất là nhiều trong cái quá trình làm phim. Mình tin rằng là sau mỗi một cái video của mình thì chắc chắn là mình sẽ lớn lên. Và khi mà chân thật nhất thì mình nghĩ sẽ là ổn nhất. Mình sẽ chia sẻ thêm nhiều về cuộc sống của mình. Và mình tin rằng là mình sẽ chia sẻ với cả một tấm chân tình, cả một trái tim bằng sự cho đi. Nếu mà chỉ có một ai đó, chỉ cần một người xem video của mình và thấu hiểu, đồng cảm thì mình nghĩ là đấy cũng là một niềm vui rồi. Không nhất thiết là phải một cộng đồng rất là lớn, phải kiếm thật nhiều tiền. Mình nghĩ là chỉ một ai đó mình mang đến niềm vui, hoặc là mình tiếp thêm động lực cho một ai đó thì mình vui rồi, thế thôi, thế là vui. Thì nghĩ đến đấy thì mình lại nghĩ về cái lý do mình bắt đầu, là cái lý do rất là cháy bỏng để mình bắt đầu nó không phải đến từ tiền, mà nó đến từ sự cho đi. Mình tin là những cái trải nghiệm của mình, cũng như là những cái hành trình mà mình đi tìm kiếm hạnh phúc này, hành trình mà mình hiểu rõ về bản thân mình, thì mình nghĩ là cái hành trình đấy nó trân quý. Và khi mà mình cho đi thì mình cảm thấy nó ý nghĩa. Và đó là cái mục tiêu sống của mình. Thì nghĩ đến cái khởi đầu đó, khi mà mình nghĩ là lý do mình bắt đầu thì mình lại có một cái động lực rất là mạnh mẽ. Sáng thức dậy mình vẫn cảm thấy tràn ngập năng lượng. Và để mà không burn out thì chắc chắn là mình sẽ luôn luôn cần phải giữ một cái nhịp ổn định. Mình tin rằng là ai đó cũng trải qua những cái cảm xúc như mình khi mà rơi vào những cái khó khăn, thì mình nghĩ là quay về những cái câu hỏi ban đầu là tại sao mình lại theo đuổi nó, thì khi đó lại tràn ngập năng lượng, tràn ngập sức sống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog ngày hôm nay. Hôm nay nó hơi dài một xíu. Ôi, khóc ở trong video vlog buồn cười quá.